chào mừng tất cả các quý vị và các bạn đến với chương trình Vua Phạt Đền. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân thực hiện và được tổ chức ghi hình tại Trường Đại học Tôn Đức Thắng. Và bây giờ phía trước chúng ta sẽ là những thử thách vô cùng thú vị, hấp dẫn và không kém phần kịch tính. Liệu ai sẽ là người chơi xuất sắc nhất để có thể lọt đến vòng đấu quyết định đối mặt cùng Tấn Trường, cựu thủ môn của đội tuyển quốc gia Việt Nam? Hãy cùng Việt Anh hồi hộp chờ xem nhé. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón hai gương mặt đồng hành với chúng ta trong suốt chặng đường thi đấu của Vua Phạt Đền, trong vai trò là người truyền lửa cho người chơi và khán giả truyền hình. Đó là ban bình luận chuyên môn. Bình luận viên Đình Khôi, bình luận viên hàng đầu của các chương trình thể thao và bóng đá trên kênh HTV7, với phong cách bình luận dí dỏm và đầy tính chuyên môn. Cô nàng xinh đẹp Tú Linh, người dẫn chương trình và khách mời của các chương trình thể thao nổi tiếng. Xin chào MC Việt Anh, xin chào những người chơi và đặc biệt gửi lời chào tới những khán giả của chương trình Vua Phạt Đền. Tôi là Tú Linh và đồng hành cùng với tôi trong chương trình ngày hôm nay là anh Đình Khôi. Xin được cảm ơn Tú Linh và Đình Khôi. Xin được chào quý khán giả của chương trình Vua Phạt Đền. Chào MC Việt Anh và Đình Khôi, rất là vui khi được đồng hành nằm trong ban bình luận để theo dõi và cổ vũ cho các đội chơi. Ngoài ra, với mỗi tập Vua Phạt Đền của chúng ta sẽ có sự xuất hiện của các vị khách mời đặc biệt. Và trong tập đấu ngày hôm nay xin giới thiệu Chi Dân và Võ Hạ Trâm. Đầu tiên thì với Hạ Trâm và Chi Dân thì công việc ca hát của mình có thể nói rất là bận rộn. Thì không biết là hai bạn có dành nhiều thời gian để tập luyện thể thao, đặc biệt là cái môn bóng đá hay không? Trâm thì Trâm rèn luyện thể thao hàng ngày. Mình cũng có xem một vài cái chương trình vận động như thế này thì Trâm thấy khá là thích, mà đặc biệt là khi mà có các bạn gái, các bạn nữ thi á thì Trâm càng thắng phục các bạn nữa, bởi vì là đòi hỏi kỹ năng và sức bền mà các bạn làm rất tốt, còn hơn cả các bạn nam nữa. Vâng, và nó kích thích tinh thần cho những bạn nữ như Hạ Trâm đúng không? Mình mạnh mẽ lên. Dân thì thích thể thao, môn nào Dân cũng thích, là đá bóng, bóng rổ, bóng chuyền, nhưng mà thích nhất vẫn là thích môn bóng đá. Và bây giờ là những nhân vật không thể thiếu trong chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Xin chào đón 8 thành viên của hai đội. Nguyễn Hoài An, 20 tuổi, sinh viên. Nguyễn Hoàng Thu Thảo, 20 tuổi, sinh viên. Trần Minh Hoàng, 25 tuổi, nhân viên tài chính. Lưu Viết Quang, 33 tuổi, ca sĩ. Nguyễn Quốc Tiến, 21 tuổi, sinh viên. Nguyễn Lê Minh Thư, 20 tuổi, sinh viên. Võ Hoàng Du Tiệp, 19 tuổi, sinh viên. Phạm Trưởng, 31 tuổi, ca sĩ. Xin chào các bạn. Ngày hôm nay nhìn nè, thấy không? Ai cũng hưng phấn hết. Vậy thì đầu tiên xin mời đội đỏ hãy giới thiệu về đội của mình. Đội của Quang tên là Panenka. Vậy thì slogan của mình thi đấu trong ngày hôm nay là gì? Hoàng tử phạt đền. Vì chúng ta mới bước vào vòng đầu tiên thôi, và về những gương mặt đây rất là tươi trẻ, cho nên là hoàng tử vào vòng cuối cùng chắc chắn chúng ta sẽ là vua. Xin chúc là đội của bạn sẽ làm được điều đó, từ hoàng tử sẽ trở thành vua. Còn đội áo màu vàng ngày hôm nay, tên đội của chúng ta là gì? Đội của mình tên là Gabona. Cả hai đội ngày hôm nay đều rất sung sức. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với thử thách đầu tiên trong chương trình ngày hôm nay, vòng so tài. Thách thức mọi giới hạn. Mỗi đội sẽ phải vượt qua 4 chặng thử thách. Người chơi đầu tiên đi vào mê cung để tìm dấu hiệu của chương trình, sau đó trao lại cho người thứ hai. Thành viên thứ hai phải tìm quả bóng có dấu hiệu chương trình, ôm quả bóng chạy qua các bánh xe, rồi vượt qua những chiếc phao tròn để trao bóng cho người thứ ba. Ở chặng 3, người chơi bật nhảy liên tiếp qua các bậc dốc, trườn người qua khung lưới và trao bóng cho người thứ tư. Người chơi cuối cùng sẽ phải giữ bóng chạy vượt rào, chinh phục tường phao trơn trượt để đặt bóng vào vương miện. Và bây giờ chúng ta hãy sẵn sàng bước vào so tài. Thưa quý vị, ngay sau đây sẽ là phần thi của đội đầu tiên. Đội với trang phục màu vàng rất là rực rỡ. Và tên của đội đó là Rabona, một động tác kỹ thuật rất là khó trong bóng đá. Điều này thể hiện là các bạn cũng đang cố gắng thể hiện được sức mạnh và thể hiện bản thân của mình. Trong đây thì anh Phạm Trưởng có thể được coi là đội trưởng của đội Rabona đó. Tại vì anh tên trưởng mà. Tên trưởng mà, đội trưởng nhóm phải đúng không? Trong số 4 cái chướng ngại vật thì khó nhất có thể nói là theo tôi nghĩ là cái chướng ngại vật thứ tư cuối cùng, bởi vì cái tường phao rất là cao, có xà bông nữa. Thì các bạn ở đội Rabona chọn cái người thi là người cao nhất trong đội luôn, bạn Nguyễn Quốc Tiến, cao 1m78.
để bật nhảy được cái tường phao rất là khó vì nó không có cái lực đỡ để cho mình bật lên ấy. Đúng rồi. Cho nên mỗi một cái lần bật lên thì là cái độ bay của nó lại khác nhau. Nếu mà hên thì bay trong lần đầu tiên là bám được sợi dây thì sẽ hoàn thành phần thi này nhanh hơn. Phải có kỹ thuật, kỹ năng á, kỹ năng này kia, chứ nếu mà không mình người thường mình bật lên không có cao được như vậy. Và bây giờ Minh Thư sẽ bước vào thử thách mê cung. Bạn đã sẵn sàng hay chưa? Sẵn sàng. Rồi bây giờ sau tiếng còi hiệu lệnh của vị anh vang lên là bạn sẽ nhanh chóng vào thử thách này, nghe chưa? Rồi 3 2 1. Bây giờ thì thí sinh đầu tiên của đội Rabona đã bắt đầu phần thi của mình rồi. Trước khi tìm được đường ra khỏi mê cung thì các bạn cần phải tìm được dấu hiệu của chương trình. Lúc này thì người thi đầu tiên của đội Rabona áo vàng đó là bạn Nguyễn Lê Minh Thư, sinh viên năm 2 khoa mỹ thuật công nghiệp, mới chơi bóng được 1 năm và cũng là sinh viên của trường đại học Tôn Đức Thắng. Nếu như mà là nữ thì sẽ chọn một cái gì đi nhẹ nhàng nhất, và phụ nữ thì họ kiên nhẫn hơn đàn ông, cho nên là Trâm nghĩ cái trò mê cung này cho con gái chơi là hợp lý. Bạn gái đã tìm thấy được dấu hiệu của chương trình rồi và đang tìm đường để tới với đồng đội của mình. Có một lưu ý là mà đi vào một hướng nhưng phải đi ra một hướng khác. Còn nếu mà đi lại cái hướng vừa rồi thì coi như là cũng không được tính. Như vậy là đã vượt qua được mê cung rồi. Đó anh Phạm Trưởng. Đây Phạm Trưởng đây, ca sĩ Phạm Trưởng đây, đồng nghiệp của Hà Trong là Chi Dân. Có lẽ là Trưởng sẽ lợi thế những cái trò này bởi vì là ảnh nhỏ người á, nhẹ nữa, leo trèo sẽ cũng dễ hơn. Linh có thấy là khi mà chui vô cái hố banh với 100 quả banh mà kiếm ra cái logo và cái dấu hiệu của chương trình cũng không phải là đơn giản. Chỉ có một trái duy nhất trong 100 quả. Nhìn vậy là bị rối mắt lắm luôn á. Đó kìa. Hôm nay anh Trưởng có một cái chiến thuật rất đặc biệt đó là tìm bóng bằng chân đúng không? Chưa bao giờ thấy một vận động viên nào mà bới bóng bằng chân hết. Tại vì nếu mà mình không nhìn sát cho thì khó mà thấy được cái logo lắm. Mà bây giờ bắt buộc phải dùng tay thôi. Chắc chắn. Chơi cái này mới là chơi, là cái này mới là thử thách nè. Có rồi kìa. Tìm được rồi. Đã tìm được quả banh có dấu hiệu của chương trình Vua Ba Đền. Anh Phạm Trưởng được biết thì anh cũng đang là thành viên câu lạc bộ Chân Tình, đá bóng cũng rất là nhiều. Đây là những trò chơi không làm khó được anh đâu. Ủa? Anh Trưởng có một cái chiến thuật mà chui qua mấy cái phao này rất là khác, rất là khác so với các bạn trước. Và đây là thành viên thứ 3 của đội, đó là bạn Võ Hoàng Du Tiệp, sinh viên năm nhất khoa Tài chính Ngân hàng trường Đại học Mở. Đây là bạn cuối, bạn Nguyễn Quốc Tiến. Một cú nhảy đầu tiên là ăn ngay. Bạn Quốc Tiến là 1m78. Đặt trái banh lên trên nút bấm mới là được tính có hiệu lực nha. Sao từ từ, bình tĩnh. Cố lên. Bạn chỉ cần đặt trái banh lên thôi, không cần phải leo hết người lên. Đúng rồi. Tuyệt vời. Quá tốt. Có thể nói là đội của các bạn có thể nói là rất là xuất sắc, không quá mất nhiều thời gian. Và một lần nữa chúc mừng anh Phạm Trưởng, chúc mừng đội. Quá giỏi, quá thành công. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah! Bây giờ thì chúng ta chuẩn bị bước vào phần thi của đội 2, đó là đội Panenka.
Nếu như đội đầu tiên chọn tên là Rabona là một kỹ thuật rất khó trong bóng đá thì Panenka cũng là một kỹ thuật trong sút penalty. Và phần thi đầu tiên sẽ là phần thi của bạn Nguyễn Hoàng Thu Thảo trong phần thi mê cung. Vậy bây giờ Thảo đã sẵn sàng chưa? Dạ, rất là sẵn sàng rồi ạ. Sau tiếng còi của hiệu lệnh của vị anh vang lên thì Thảo hãy bắt đầu ngay nhé. 3, 2, 1. Như vậy là phần thi của bạn Nguyễn Hoàng Thu Thảo đã bắt đầu. Rất là nhanh đúng không? Nhưng mà nhanh cũng không hẳn sẽ chiếm lợi thế, bởi vì là bạn phải tìm ra đúng cái hướng mình đi và cái dấu hiệu nữa. Xem vậy chứ không phải dễ dàng đâu. Đó, bạn đang đi vòng lại rồi đó, thấy không? Ở đây cần phải đòi hỏi tâm lý và phải biết được là cái hướng nào mình đã đi rồi, làm cách nào để mình nhận ra. Một phần cũng do tâm lý nữa, bởi vì là đội trước chơi rất là tốt cho nên sẽ ít nhiều ảnh hưởng tới đội sau. Đó, bắt đầu là rối rồi nè. Xung quanh toàn là tường và tường không à, nên rất là dễ rối. Kìa, đã có được tín hiệu rồi. Tìm xong phải tìm hướng ra nữa. Cái này giống như là đi học đại học vậy đó. Đi vô học xong rồi kia không có đường đi ra vậy đó. Ở trên đầu thì nắng rất là gắt. Rồi, chuẩn bị ra được rồi, ra rồi. Ra đâu? Cái hướng đi của Thảo hình như là Như Thảo lại đi ngược không có rồi. xác định được. Ồ, ra rồi. Dù hơi mất thời gian một chút nhưng cuối cùng thì bạn Thảo cũng đã hoàn thành phần thi của mình. Và đây là bạn thứ hai, bạn Nguyễn Hoài An, 20 tuổi, sinh viên trường Tôn Đức Thắng, khoa điện. Đó, anh ấy chơi cầu tuột luôn. Rồi, Đây, tìm đây. bây giờ bắt đầu vô nhà bên. Khoảng Một cận đó. quả bóng duy nhất trong 100 quả. Ê, kia nó kìa. Đúng rồi đó, Linh thấy đúng rồi. Rồi, xuống tìm đi, xuống tìm cho bác. Ngay bên cạnh luôn. Ngay trước mặt luôn á. Cái này đúng là cũng không vội được, nhanh nhưng mà phải tỉnh lại một chút. Đã đi qua khu vực có trái banh, có dấu hiệu của chương trình rồi. Trời ơi, uống quá. Cố lên. Nói chung là chiến thuật của bạn là loại trừ á, bạn giục banh ra một cái hướng khác và bạn tìm tiếp, nhưng mà cái hướng bóng mà có dấu hiệu đã nằm ở phía sau lưng bạn rồi. Như vậy là sẽ mất rất là nhiều thời gian. Rất là nhiều thời gian luôn. Lúc này các thành viên bên ngoài, anh đội trưởng, anh Lương Viết Quang nhăn mặt rồi. Nhắm là chắc nửa tiếng sau anh Quang mới được chơi. Không biết anh Quang có được chơi không nữa, quá 12 phút là thua. Nãy giờ chắc phải hơn 7-8 phút rồi đó. Tìm lại đi anh ơi. Rồi nghỉ mệt Rồi luôn rồi, hết luôn rồi. Rồi nghỉ mệt luôn. Còn nghỉ mệt luôn rồi. Bạn quay về hướng đúng rồi. Đó, khu đó đó bạn. Trời, rồi. Hy vọng vẫn còn kịp thời gian. Hoài An cố lên. Thân người nhỏ nhắn của bạn sẽ hợp với lại cái trò này nè. Chắc là vì vội quá, Vội quá rồi. cho nên là Nhưng mà bạn phóng lên cái lực mạnh quá làm cái lưới nó bị đứt. Ồ, một phát qua ngay. thì rất là nhanh, giống như là đi bơi sải đó. Và bạn thứ ba tham gia đó là bạn Trần Minh Hoàng. Bạn Hoàng có một chiến thuật chơi rất là mất thời gian. Vài phóng như vậy nè. Cố lên, thời gian vẫn còn. Đây là ca sĩ Lương Viết Quang. Cố lên Quang ơi. Anh phải cột lên cổ anh Quang ơi, cầm không được đâu. Không cầm được đâu, trời ơi. Không được rồi anh Quang ơi. Cột lên cổ anh Quang ơi, để hai tay rảnh mới được.
ở thử thách đầu tiên này chúng ta chỉ có 12 phút để hoàn thành. Trời ơi, trời ơi. Trời ơi, Quang ơi là Quang ơi. Chỉ còn 1 phút thôi. Không sao, mình còn rất là nhiều thử thách. Lúc này anh Quang có muốn chia sẻ điều gì? Thật sự thì không ngờ, nhìn thì đơn giản nhưng mà rất là khó. Quang cũng rất là tự tin sẽ vượt qua được, nhưng mà vào chơi rồi mới thấy rất khó khăn. Không sao hết, chúng ta còn rất nhiều thử thách ở phía trước. Nào chúng ta cố gắng, vẫn là tinh thần quyết tâm chiến thắng nào. 1, 2, 3, yeah! Và bây giờ thì anh xin được công bố kết quả của thử thách đầu tiên trong tập đấu ngày hôm nay. Đội Rabona với thời gian 5 phút. Còn đội Panenka thì rất tiếc là các bạn đã không thể hoàn thành được thử thách đầu tiên, quá giờ quy định là 12 phút. Và điều đó có nghĩa là đội Rabona là đội giành chiến thắng ở thử thách đầu tiên. Không biết lúc này đội trưởng của đội, ca sĩ Phạm Trưởng có suy nghĩ như thế nào ạ? Từ lúc mà bước vào phần thi thì đội rất là tự tin rồi, cho nên là bây giờ là cảm giác nó khá bình thường. Tự tin quá. Tự tin quá luôn á hả? Dạ, anh thấy sao anh Quang? Người ta có quyền rất tự tin. Đội của Quang thì mặc dù là rất cố gắng, nhưng mà cái quan trọng nhất đó là tất cả anh em vẫn rất đoàn kết với nhau dù không thắng được vòng đầu tiên. Thấy cả hai đội đã đối đầu với nhau rất là quyết liệt rồi. Và vì em cũng xin được thông báo là khi chúng ta bước vào vòng thứ hai thì đội thắng cuộc ở vòng 1 sẽ có một lợi thế. Vậy thì lợi thế đó là gì? Bây giờ xin mời quý vị chúng ta hãy đến với vòng thi đấu thứ hai, vòng đối đầu. Bong bóng đại chiến. 4 thành viên của hai đội phải mang những quả bong bóng khổng lồ và thi đấu bóng đá. Thời gian của mỗi hiệp đấu chính thức là 10 phút. Đội nào ghi bàn nhiều hơn sẽ giành chiến thắng. Và như vậy là chúng ta đã rõ là luật chơi như thế nào rồi đúng không? Và bây giờ vì anh xin được công bố lợi thế của vòng đấu thứ hai này chính là đội giành chiến thắng ở vòng thứ nhất sẽ được thi đấu với khung thành nhỏ hơn trong hiệp đấu đầu tiên. Thi gật đầu tâm đắc. Nói chung thì đội đã mạnh sẵn rồi, mà được cái này nữa chắc là thắng chắc rồi đúng không ạ? Yeah! Chúng ta thấy là Rabona là rất là tự tin đúng không? Vậy còn đội Panenka thì như thế nào ạ? Với Quang nhận thấy thì các bạn cũng biết một cái nguyên tắc ở trong bóng đá, đó là tấn công nhiều mà không ghi được bàn thắng thì đối phương sẽ ghi bàn, đúng không ạ? Và Quang hy vọng là cho đội bạn tấn công nhiều đi và phần thắng sẽ nghiêng về đội Panenka. Chúng ta xem là khi mà bước vào thi đấu thực tế thì đội nào sẽ giành chiến thắng đúng không? Và vì anh cũng xin được nhắc đội Panenka, đội của các bạn cũng có quyền ưu tiên là sẽ được chọn banh. Và cũng lưu ý luôn hai đội là đội nào thua cuộc ở vòng này thì chúng ta sẽ không còn cơ hội nào nữa hết mà chúng ta phải ra về. Bây giờ chúng ta hãy đến với vòng đấu thứ hai, vòng đối đầu. Ở cái vòng 2 này là một trò chơi hết sức là thú vị. Không biết với Hà Trâm nghĩ thì thứ nhất nha, cái cảm giác mà đeo cái bóng ở trong người như vậy thi đấu thì sao? Thật sự mà đeo trái bóng trong người thì mình quan sát rất là khó. Xem trái bóng nó đang ở đâu và lách đối phương để giữ trái bóng, di chuyển trái bóng nó rất là khó. Nhưng mà trong nghĩa thi cũng rất là thú vị. Mình sẽ có những cái va chạm lẫn nhau nè, rồi sẽ có người té cho mà xem, nhưng mà nó mới là tạo nên cái hiệu ứng của chương trình. Cái goal mà Linh thấy là cái kích thước nó gần như gấp đôi nhau như này thì rõ ràng là cái lợi thế cho đội vàng là hơn hẳn. Cái bên đội quyết tâm ở bên này sẽ nhiều hơn, tại vì họ thua vòng trước rồi. Thấy mặt anh Quang có vẻ là căng lắm đó, là anh đang quyết tâm dữ lắm đó. Thì để coi cái sự căng của anh có giúp cho anh đạt được kết quả cao không? Thì đã mong sao là anh đúng rồi, đạt kết quả cao luôn. Phải cao rồi mới thắng được, để vô cái vòng trong chơi cho nó vui đó. Rồi em đi về đây, gắn hoài mệt quá. Chưa cháu mà về cái gì vô duyên. Tôi thua. Và như vậy là hiệp 1 của vòng 2 đã được bắt đầu. Cú sút đầu tiên. Cái này phải đá banh không vậy? Hay là tấn lộn nhau vậy? Giống này giống môn rugby quá. Nè, tấn nhau nè, khó tấn nhau kìa. Nè, khó tấn nhau kìa.
không phạm luật nha. Cúi xuống. Tuyệt vời. Rồi, Linh nghĩ là với cái trò chơi như này thì bạn thủ môn chỉ cần quay qua người là bóng đã vào lưới rồi. Tại vì Không chưa nhìn kịp thấy banh nhá, không nhìn thấy trái banh. không kịp nhìn trái banh nữa. Như vậy là vừa rồi thì bạn Du Tiệp là người ghi bàn ở tỷ số 1-0 cho đội Rabona. Cái người bảo vệ khung thành phải là một người dễ dàng nhìn thấy trái bóng cơ. Chắc là đội Panenka nghĩ là các bạn nam có khả năng chạy di chuyển để mà cướp bóng và ghi bàn tốt hơn so với bạn nữ, nên là để bạn nữ ở lại làm thủ môn. Trời ơi. Môn này đang giờ trở thành môn đấu vật, môn rugby, bóng đá Mỹ. Và đang phạt góc cho đội của anh Lương Viết Quang là đội Panenka. Một pha lớn người đó là hay. Du Tiệp cơ hội quá tiếc. Không thôi là một bạn nữ ghi bàn rồi đó, thấy chưa? Bạn nữ vừa rồi đó là bạn Minh Thư, suýt nữa ghi bàn thứ hai rồi. Cơ hội vẫn cho anh Lương Viết Quang, 1-0 chứ là gì hết. Tuyệt vời. Hồi nãy Dân nói là cái bạn mà chơi nhiều môn á là bạn Thu Thảo bên Panenka là người đang chụp bôn á. Cái này thấy lấn nhau nhiều hơn là đá banh đó nha. Ôi trời ơi, đá cái cục nó bay, cái cục nó bay, cái cục nó bay giống cái con lật đật đó, biết không ạ? Đụng cái nó té cái lộn lắc lắc vậy đó. Đội của anh Phạm Trưởng phải cố gắng tận dụng lợi thế. Hiệp 2 là khung thành bằng nhau rồi. Tiền kiêu quá của anh Lương Viết Quang. Giữ bóng, ghê liệt. Đó, xuất xà thôi. Đó, xuất xà thôi. Và đang phạt góc cho đội của anh Lương Viết Quang là đội Panenka. Cơ hội nè, cơ hội xuống đây Minh Thư. Bạn nữ ghi bàn hay quá. Minh Thư. Như vậy là tỷ số là 2-0 cho đội Rabona. Trận đấu tiếp tục diễn ra. Cơ hội nè, cơ hội xuống đây. Không vào. Cơ hội rất là tốt cho đội Panenka. Trưởng cố lên, Quang cố lên. Phải xuất xà lại, đừng có xích bổng, tại vì xích bổng là dướng thân người liền. Rồi, vướng cái người ở trên liền. Lại là bạn nữ, lại là bạn Minh Thư. Cú đúp của bạn Minh Thư. Trận đấu tiếp tục diễn ra. Cơ hội nè, cơ hội xuống đây luôn, không vô. Bạn nữ bên kia vô. Nhẹ một chút là được rồi. Đội Panenka bỏ lưới không luôn. Chấp nhận luôn rồi. Ôi trời ơi các bác ơi. Chấp nhận luôn. Quốc Tiến. Vô rồi. 4-0 rồi. Bỏ khung thành đi chơi lên mới ghê chứ. Cái đó gọi là một ăn cả ngã về không á. Bây giờ 3-0 rồi, 3-4-0 thì cũng vậy hết á. Đội đỏ rất cá tính. 4-0 rồi. Đội Panenka thay đổi người chơi buôn rồi. Bạn nữ lên, trời ơi. Một cái bạch. Cơ hội. Xuống đi. Không vô. Cố lên, thời gian hiệp 1 sắp hết rồi anh Quang ơi. 4 bàn thắng trong hiệp đấu đầu tiên thì cũng hơi khó gỡ cho đội Panenka. Nếu mà hiệp 2 mà hai cái lưới mà nhỏ thì lại càng khó hơn đúng không? Như vậy là hiệp 1 hết giờ.
Như vậy là đội Rabona, đội thắng ở vòng 1 đã tận dụng lợi thế của mình rất là tốt, ghi đến 4 bàn và không thua bàn nào ở trong hiệp đấu đầu tiên. Hạ Trâm có nghĩ là đội của anh Lương Viết Quang đó là đội Panenka hơi vội không? Đáng lẽ là hiệp này là phải phòng thủ, tại vì Phương Thành bự mà hạn chế bàn thua, có đã hiệp 2 mới tính tiếp. Không, em thấy đội anh Quang cá tính đó chứ. Có lúc mà người ta tấn công mà không thèm giữ cái khung lưới. Lên hết luôn đúng không? Lên hết luôn, đi chơi luôn hồi. Banh vô, ủa banh vô rồi hả? Giống như là 1, 2, 3 anh em mình xung phong, xong cái thua à. Rõ ràng là cái lợi thế của cái vòng này là quá nhiều so với đội thắng vòng 1 đúng không? Và ở hiệp 2 thì hai cái lưới nó sẽ nhỏ bằng nhau thì lại càng khó để các đội có thể ghi bàn. Khó ghi bàn lắm. Bây giờ thì chúng ta chuẩn bị bước vào hiệp 2 của vòng 2 vua phạt đền ngày hôm nay. Và ở hiệp 2 thì lưới của hai đội là nhỏ như nhau chứ không như dự đoán của ban bình luận là to như nhau. Thì 4 bàn thắng trong hiệp đấu thứ nhất chắc chắn sẽ là một lợi thế không nhỏ của đội anh Phạm Trưởng. Ngoài anh Phạm Trưởng và anh Lương Viết Quang thì cũng phải kể đến những thành viên khác nha. Đội Rabona thì bạn Minh Thư là bạn ghi được 2 bàn trong hiệp 1 á. Một cuộc thi đấu vật trên sân cỏ lại tiếp tục diễn ra. Linh nghĩ là trận hiệp này thậm chí không bàn thắng nào được ghi cơ, bởi vì hai cái lưới nhỏ như vậy, lưới quá nhỏ. Băng chim. Cái bạn nữ của bên đội mà bên anh Phạm Trưởng đó, bạn đó rất là dữ dằn nha. Nãy giờ thấy ủi mấy anh té rồi đó, không có đó. Đó, té lộn nhào luôn. Đó, té lộn nhào luôn. Cú sút. Ồ, sút rất là nguy hiểm. Bạn vừa sút là bạn Quốc Tiến. Trời ơi, té một nửa luôn. Trời ơi, té một nửa luôn. Rồi, cơ hội cho đội của anh Lương Viết Quân sút. Lương Viết Quân sút. Lương Viết Quân sút. Không vào. Ồ, bạn Quốc Tiến chụp hay quá. Đó, đánh nhau đi. Chỉ cứ huých một phát thôi là ngã rồi đúng không? Đội Rabona chơi lối chơi tấn công từ đầu đến cuối luôn. 4-0 mà vẫn tấn công. Trời, bây giờ sai lại thêm sai rồi. Trời ơi, bạn Minh Thư. Chúc mừng cho bạn Minh Thư. Một bạn nữ mà ghi tới 3 bàn. Bạn ấy mong ước được ghi bàn lâu nay rồi. Nếu như mà hiệp 1 mà đội anh Phạm Trưởng chỉ dẫn khoảng 2-0 thì hiệp 2 xem còn hấp dẫn đúng không? Chứ 4-0 mà 10 phút thì rất là khó. Ngồi trên này là tụi mình đã biết trước số phận với những người bên dưới rồi đó. Ôi trời ơi, té lần nữa. Chết luôn. Bây giờ là dùng lên rồi. Mà anh Lương Viết Quang với anh Phạm Trưởng là ở ngoài đời là hai đồng đội của đội FC Chân Tình á. Bây giờ là đối đầu với nhau, biết về nhìn bằng nhau không? Chia đội ra luôn, không chơi Chân Tình. Vô luôn. Qua phần góc vô nghe. Anh Phạm Trưởng hay quá. Ồ, anh Phạm Trưởng ghi bàn. Đúng là cái chiến thuật ngay từ đầu là của đội anh Lương Viết Quang Panenka là sai từ cái game 1 rồi. Phân bổ người không có hợp lý. Bàn danh dự, dù sao cũng là một bàn danh dự. Nhưng là một bàn thắng quá đẹp luôn. Quá đẹp. Anh Lương Viết Quang đó, đội trưởng luôn. Anh Quang ơi, có lên. Ôi trời ơi, Quang ơi. Đang làm những gì có thể, chơi hết mình luôn rồi đó. Tất tay luôn rồi. Du Tiệp. Cú rút nè. Đó, 7-1. 7-1 rồi. Anh Phạm Trưởng nữa đúng không? Lại là anh Phạm Trưởng nữa. Bây giờ có vẻ là cái tốc độ di chuyển của mọi người chậm dần Chậm lại rồi, đã mệt rồi, đến cuối trận rồi. Mệt rồi. Hết giờ. Chiến thắng thuộc về cho đội Rabona của Quốc Tiến, Minh Thư, Du Tiệp và ca sĩ Phạm Trưởng.
Với lợi thế rất lớn thì cuối cùng vòng 2 của vua phạt đền đã kết thúc với phần thắng nghiêng về phía đội Rabona của anh Phạm Trưởng. Dù đã rất cố gắng thế nhưng đội của anh Lương Viết Quang chỉ có được 1 bàn thắng, nhưng mà điều đó cũng rất là đáng hoan nghênh rồi. Chúng ta hãy cùng chờ xem vòng 3 thì những thành viên xuất sắc của đội anh Phạm Trưởng sẽ thi đấu như thế nào. Trận bóng rất là hấp dẫn, thú vị và rất là đặc biệt. Bên đội mình lại mất lợi thế lại là phải thi đấu với một cái khung thành nó rộng hơn. Cái lợi thế của đội Phạm Trưởng là một cái bất lợi rất lớn đối với mình khi mà đầu tiên mình là một thủ môn. Thực lực của hai bên như vậy thì thua thì mình cũng chấp nhận thôi, mình không có thể nào mà phản kháng lại được. Cũng cảm thấy hơi tiếc, nhưng mà đây là cuộc vui nên mình cố gắng tham gia vui là chính. Anh em vẫn đã cố gắng hết sức rồi. Qua hy vọng Phạm Trưởng sẽ giành được cái giải thưởng cuối cùng để về chia cho mọi người. Xin chúc Phạm Trưởng may mắn nha. Và cuối cùng thì chiến thắng chung cuộc đã thuộc về đội Rabona với tỷ số 7-1. Xin chúc mừng Rabona. Nói chung rất là vui, bởi vì đây là một trò chơi đá bóng mà lạ nhất mà Phạm Trưởng cùng với Quang và các thành viên hai đội cùng chơi. Có thể nói là rất hấp dẫn, không những người trong đội mà nghĩ rằng khán giả xem cũng sẽ hấp dẫn và hài hước. Vì anh thấy bạn là một người nữ duy nhất trong đội nhưng mà cũng ghi rất là nhiều bàn. Vậy thì không biết là bình thường bạn thích đá ở vị trí nào? Có phải là tiền đạo? Trời ơi, là tiền đạo nữa, hèn gì ghi bàn nhiều là đúng rồi. Anh Lương Viết Quang cũng là cầu thủ duy nhất bên đây ghi được bàn thắng duy nhất của đội, thì anh suy nghĩ như thế nào? Thực sự tất cả các đội đều cố gắng hết sức. Nếu xét về thực lực thì chắc là không bằng đội bên kia, nhưng mà thắng không kêu bại cũng nản, cả đội đều rất cố gắng và đã ghi được một bàn thắng cuối cùng, đó là thành quả dành cho tất cả mọi người. Xin cảm ơn đội Paneka cùng với đội trưởng Lương Viết Quang và 3 thành viên còn lại đã đến tham gia với chương trình. Rất cảm ơn các bạn. Và bây giờ thì chúng ta sẽ chuẩn bị bước vào vòng đấu thứ 3, vòng đấu mang tên vòng nội chiến. Bách phát bách trúng. Người chơi sút bóng vào thùng xe đang di chuyển ra xa dần. Mỗi người phải đá liên tiếp 20 quả bóng. Mỗi cú sút thành công được tính 1 điểm. Hai người chơi có số điểm cao nhất sẽ giành chiến thắng. Có vẻ như là lúc này 4 thành viên của đội Rabona có phần hơi căng thẳng khi mà mình phải bước vào vòng nội chiến. Nhưng mà không sao, các bạn thấy đó là ca sĩ Chi Dân của chúng ta từ ban bình luận đã xung phong xuống tận sân cỏ để mà thử chơi trò chơi này để mà ủng hộ tinh thần của các bạn. Chi Dân thấy cái thử thách trong vòng nội chiến như thế nào? Bạn nghĩ là mình có làm được trò này không? Bản thân Chi Dân thì từ trước lúc nhỏ thì cũng có tham gia đá bóng trong công trường, cho nên là cái chuyện mà Hất Kim Anh thì cũng có lẽ là cũng dễ đối với lúc trước thôi. Bây giờ lâu với ông bá không biết đá sao. Rồi, coi như là cũng dễ. Vậy thì chúng ta hãy cố gắng thi đấu thật tốt để coi như đó là một cái động lực để giúp cho 4 thành viên của Rabona có thể thi đấu tốt ở vòng nội chiến này nha Dân. Okay. Bây giờ xin mời Chi Dân. Bắt đầu rồi đó. Bắt đầu rồi nè. Đó, hay quá vậy. Đi chơi mà. Vậy là hết cơ hội dìm hàng rồi. Trời ơi, Dân ơi là Dân ơi. Rồi bây giờ là bạn bất chấp rồi đó. Bất chấp rồi đó. Cái này là vừa phải đá xa mà xa vô mạnh thì văng ra. Bởi vậy là phải chạm bóng và điểm rơi nó vừa đủ, nên là Panenka là hợp lý nhất. Được một trái thôi. Đó, dứt qua, dứt đó. Kỹ thuật hất bóng như vậy là cũng phù hợp để chơi cái vòng chơi này anh. Đúng rồi, đây là kỹ thuật hợp lý. Mà Chi Dân cũng không cần phải tí đâu, cái kỹ thuật đá vậy là cũng hợp lý rồi đó. Cũng được đúng không? Cũng không được tệ lắm đúng không? Cũng chính xác rồi đó, tức là cũng dứt bóng vô điểm rơi. Dứt bóng vào điểm rơi nhưng mà cái kia không đúng điểm. Chi Dân có cảm thấy hài lòng với sự thể hiện của mình? Mệt quá không biết gì. Coi ảnh. Thực sự ban đầu á, khi mà thử nghiệm á thì thấy nó rất là dễ, tại vì cái này nó đứng yên.
nhưng mà không biết là vào nó lại chạy nhanh như vậy. Có lẽ là mọi người phải giữ bình tĩnh để những cái trái đầu tiên chúng ta xác suất nó rất là dễ vào nhưng mà cũng rất là khó vào nếu giống như chúng ta hấp tấp. Một lần nữa xin cảm ơn ca sĩ Chi Dân. Như vậy là phần thi đầu tiên của bạn nữ đã bắt đầu. 1 trái. Ôi, 2 trái. Bạn này đã tốt quá. Tranh thủ lúc mà còn gần là mình phải tưng được cho thật nhiều. Đó, bắt đầu càng xa là càng lực càng mạnh thì bóng lại văng ra ngoài. Đây đúng là ngạc nhiên nha. Hồi nãy bạn Thư cũng ghi được 3 bàn trong vòng thứ 2 đó. Trời ơi, nó càng xa nó càng khó vào. Bốn trái. Trời, nghe nãy giờ hồi nãy nghe Chi Dân nó khó lắm mà. Đó, thấy không? Càng xa nó càng khó vào. Bạn Minh Thư là bạn chia sẻ là bạn chơi bóng được từ năm nhất đại học rồi, tức là có kỹ năng tốt. 5 trái rồi phải không? Cái này là phải sút bổng lên mới vào. Quá hay. Kiểu này kiểu này mấy anh nhìn ngán rồi. Biết đâu người con gái duy nhất sẽ lọt vào vòng cuối cùng. Cú sút cuối cùng. Trời ơi. Như vậy là lượt thi đầu tiên của bạn Minh Thư đã kết thúc với kết quả là 6 trái banh được đá vào trong thùng và tương đương với 6 điểm, một kết quả không hề tệ một chút nào. Và không biết rằng những bạn nam tiếp theo liệu có vượt qua được số điểm của bạn Minh Thư hay không. Và như vậy là bạn thứ 2 là bạn Quốc Tiến đã thi đấu rồi mà 3 quả rồi không vô quả nào hết. Mới vô đầu tiên. Những kỹ năng sút Panenka rất là hợp lý. Nhưng mà rất khó. Xe càng xa thì lại càng khó vô nữa, bởi vì lực càng mạnh thì bóng lại càng văng ra ngoài. Lúc đầu gần á, là phải tranh thủ ghi điểm liền, chứ lúc này xa là khó lắm. Khó vào lắm. Vào. Ồ, kỹ năng rất là tốt, thật là tiếc ở tình huống vừa rồi. Một cú sút rất đúng kỹ thuật Panenka. Chỉ có 2 điểm thôi. Tiếp theo sẽ là phần thi của Phạm Trưởng, người đội trưởng của đội Rabona. Bắt đầu. Cú tấn bóng đầu tiên hơi mạnh chân rồi. Bình tĩnh lại anh Phạm Trưởng ơi. Nhẹ thôi, đúng rồi. Lúc đầu thì cần nhẹ thôi. Dít bóng phải chuẩn mu bàn chân. Đó, 2 quả.
Không được rồi. Bây giờ là phải lực đá mạnh rồi. Rồi bắt đầu rối rồi. Chiếc xe càng ngày càng xa ra. Sẽ rất là khó. 3 quả. 3 quả, vậy là hơn bạn Quốc Tiến rồi. Tức là phải chích dưới mặt sân cỏ sâu hơn một chút nữa. Chứ còn nếu đá thẳng chân thì sẽ bay ngang, là sẽ bay ra ngoài luôn. Cố lên Phạm Trưởng ơi. Cố lên anh Trường ơi. Cố lên anh đội trưởng ơi. Đó, 4 quả. Yeah. Ôi, vẫn là những cú đá ra ngoài. với cỡ này thì Linh nghĩ là vào có được trái bóng vào thì rất là khó rồi. Trời ơi. Vô dẫn. Kết thúc. 4 điểm là một kết quả không tệ mà anh Phạm Trưởng đã đạt được. Tuy nhiên là anh còn phải chờ phần thi tiếp theo của bạn Du Tiệp để biết rằng mình có cùng với bạn Minh Thư lọt vào vòng sút phạt đền cùng với thủ môn Tấn Trường hay không. Như vậy là bạn Du Tiệp đã bắt đầu phần thi của mình. Bạn Du Tiệp thì bạn là cầu thủ trẻ của câu lạc bộ đào tạo là BVF, Quỹ đầu tư phát triển bóng đá tài năng chuyên nghiệp Việt Nam. Có vẻ là bạn Du Tiệp không nắn nót trong từng pha chích bóng của mình đúng không anh Khôi? Đúng rồi, bạn chọn một cái phương án á, là xe càng gần thì bạn đá càng nhanh. Tại vì bạn biết là xe mà càng xa thì sút không vô. Nhưng mà chính cái phương án đó nó cũng làm cho bạn nhanh quá, vội quá, phản tác dụng ngược lại. Trái banh được bạn đưa vào thùng. Lượt sút của 4 thành viên Rabona đã kết thúc và cuối cùng thì chúng ta cũng đã xác định được 2 thành viên xuất sắc nhất của Rabona sẽ tiếp tục bước vào vòng cuối cùng, vòng đá phạt đền cùng với thủ môn Tấn Trường. Như vậy là ca sĩ Phạm Trưởng và bạn Minh Thư đã được vào vòng trong, đó là vòng đấu quyết định, và cũng rất tiếc cho Du Tiệp và Quốc Tiến khi mà các bạn có thể nói là cũng chưa thể hiện hết được khả năng của mình trong vòng đấu này, đúng không? Tâm lý mình nôn quá, mình không tập trung được, đâm ra là mình không được hoàn hảo về cái phần thi của mình. Dạ thì em cũng tâm lý thì cũng không có vững, thì đá những cú pha đầu thì nó ra ngoài, nó không được như mong muốn, thì càng ngày càng xa thì đương nhiên nó sẽ khó hơn và sức nó không được cao. Chúng tôi cũng rất là hiểu và thông cảm. Có thể là kỹ thuật các bạn tốt nhưng mà tâm lý vẫn chưa vững vàng. Một lần nữa là xin chúc mừng Minh Thư và ca sĩ Phạm Trưởng. Và cũng rất tiếc là phải tạm biệt hai bạn là Du Tiệp và Quốc Tiến. Xin cảm ơn hai bạn đã đến tham gia với chương trình. Và bây giờ chúng ta sẽ sẵn sàng bước vào vòng đấu quyết định mang tên vòng phạt đền. Đây là thử thách cam go dành riêng cho hai chân sút xuất sắc nhất. Hai người chơi sẽ đá luân lưu. Đối với nam, khoảng cách đặt bóng trước khung thành là 11m và đối với nữ là 9m15. Sau 5 lượt sút, người chơi nào ghi bàn nhiều hơn sẽ giành chiến thắng. Nếu kết quả hòa thì tiếp tục đá luân lưu đến khi một người thực hiện thành công, còn người kia đá hỏng. Và bây giờ đứng kế bên vị anh là hai chân sút xuất sắc nhất của tập đấu ngày hôm nay, ca sĩ Phạm Trưởng và cô bé Minh Thư. Và bây giờ đối thủ lớn nhất của hai bạn trong vòng đấu quyết định vòng phạt đền này chính là Tấn Trường, cựu thủ môn của đội tuyển quốc gia Việt Nam.
Thưa quý vị, như vậy là chúng ta chỉ còn lại 2 người thôi. 2 người xuất sắc nhất đã vượt qua được 3 vòng và đây là vòng quyết định để chọn ra người duy nhất thắng cuộc của game Phật Đền của kỳ này. Và đó là bạn Minh Thư, một bạn nữ, một sinh viên trường Tôn Đức Thắng, khoa mỹ thuật công nghiệp, mới đá banh được hơn 1 năm thôi. Và đối thủ của bạn Minh Thư sẽ là ca sĩ Phạm Trưởng, một người đá bán chuyên, đá phong trào rất là nhiều cho câu lạc bộ FC Chân Tình. Bây giờ đứng trước một thủ môn dày dặn kinh nghiệm lão làng như là cựu thủ môn đội tuyển quốc gia Tấn Trường thì không biết là ca sĩ Phạm Trưởng và bạn Minh Thư đã có chiến thuật gì trong đầu hay chưa? Phạm Trưởng nghĩ rằng chắc cũng có đủ một xíu kỹ thuật để lừa được thủ môn Tấn Trường. Còn Minh Thư thì sao hả em? Dạ, em cũng hơi lo lắng khi đứng trước một cậu thủ môn của đội tuyển quốc gia Việt Nam. Cho dù như thế nào thì mong là các bạn hãy cố gắng đá hết sức mình và giữ vững một cái tâm lý và tập trung để có thể lừa được thủ môn Tấn Trường nha. Rồi, bây giờ xin mời bạn Minh Thư sẽ bước lên chấm phạt đền trước tiên. Xin mời bạn. Thư ơi, cố lên! Cố lên Minh Thư. Minh Thư đã lần đầu tiên. Cố lên! Minh Thư và Tấn Trường. Anh Trường cố lên. Anh Trường có rung động không? Thấy cái kiểu này khó đá vô lắm à. Dáng đứng của bạn, dáng sút của bạn rất là có giống Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo á. Cú sút Minh Thư, cú sút. Cầu vào. Bắn chim. Tới anh Trường. Bây giờ là anh Phạm Trưởng và anh Tấn Trường. Trưởng đối đầu Trường. Cố lên. Yeah, yeah. Như là anh Trưởng ấy thì có lẽ là vòng thi này dễ dàng hơn đối với anh ấy, bởi vì là bạn Minh Thư có thể là bạn có tập bóng đá nhưng nó chỉ là những tập động tác bóng đá thôi chứ không sẽ không có cơ hội mà đá bóng thường xuyên và cái khả năng sút của bạn chắc là sẽ không bằng anh Phạm Trưởng. Cố lên, điều chỉnh hướng sút lại một chút, cú sút. Đánh lừa được anh Trường rồi. Đó, cái chơi hồi trước một cái đi, cái trái khác tính sao. Minh Thư thay đổi chiến thuật rồi, bây giờ là không có gồng sút mạnh nữa, cứ sút nhẹ mà hiểm hóc là lấy điểm. Lượt thứ 2 của anh Trưởng. Em nghĩ anh Trường giờ không nương nữa đâu. Nè anh Trưởng đây, anh đứng cú sút. Thấy chưa? Anh hết nhường rồi, Anh Trường hết nhường rồi, hết nương rồi. Từ đây là khỏi vô luôn nghe mấy cưng. Sau 2 lượt đầu tiên tỷ số đang là 1-1, chưa biết ai thắng ai đâu. Thư ơi cố lên Thư ơi. Rồi. Vô luôn hả? Hay vậy? Cái lực sút nó không được mạnh nhưng mà cái hướng đi của bóng rất là hiểm. Anh Trường là bắt đúng hướng rồi mà vẫn không đỡ được cái banh. Rất là khó đúng không? Mạnh lắm á. 2-1 rồi. Sức mạnh dữ lắm nữa. Anh Trưởng. Không thể lừa được anh Trường. Anh Trưởng đã nhấp một cái rồi đó. Đó là động tác giả rồi đó mà cũng không ăn được anh Trường. Hả? Anh đánh lừa anh Trường không, nhưng mà có vẻ như là anh Trưởng định sút vào một hướng mà anh đã thấy cái hướng bay người của anh Trường rồi nên là anh không có anh đánh lừa đó. nhấp một nhịp, nhưng mà anh Trường quá kinh nghiệm. Nói chung là càng thực hiện những gì mà chuyên nghiệp á là anh Trường bắt hết.
Còn bây giờ mấy cái nghiệm nghiệp dư nè. Cố lên Thư ơi, cố lên, cố lên. Chôn chân tại chỗ. Nhưng mà cái lưng sút của bạn đi không căng nhưng mà rất là hiểm. Rất là hiểm không? Hồi nãy là hướng trái, bây giờ là hướng bên phải. Vậy là 3-1 rồi đó. Cái này mới là nếu mà vô á mới là 3-2 nè. Đây là lượt sút thứ tư của anh Trưởng. 3-2. Cơ hội vẫn còn cho ca sĩ Phạm Trưởng. Đây là cái pha bóng quyết định nè. Cố lên Thư ơi. Liệu Minh Thư có là cô gái đầu tiên giành chiến thắng của Quốc Phật Đen không? Cú sút cuối cùng. Cố lên Thư ơi. Cố lên. Bất ngờ có liệu xảy ra không? Cú sút. Quá bất ngờ. Quá bất ngờ. Thắng luôn rồi. Thắng luôn rồi. Thắng luôn rồi. Dã man. Em ơi, xuất sắc quá. Tuyệt vời. Thư ơi, anh yêu em. I love you, Minh Thư. Vâng, thưa quý vị, như vậy là sau loạt sút cân não thì bạn gái duy nhất của đội đã giành chiến thắng, đó chính là bạn Minh Thư với tỷ số 4-2. Xin chúc mừng Minh Thư, rất xuất sắc. Rất là vui khi là đã đánh bại. Đánh bại Phạm Trưởng thôi chứ không phải đánh bại Tấn Trường. Rồi còn anh thì sao ạ? Nói chung là khá tiếc nuối khi mà để với Tấn Trường đẩy ra 2 trái banh. Đã vào tới đây là được gặp Tấn Trường là vui rồi. Xin chúc mừng em. Xin chào quý vị khán giả, xin chào chương trình Vui Phạt Đền. Mọi người bắt đồ đỏ đúng không? Cứ bắt đồ vàng, vậy đi. Tôi không tin. Chỉ còn 30 giây thôi. Vũ khí bí mật mà. Vũ khí bí mật tôi nói mà. Gia đình là số 1. Giết mới được đi, hiểu chưa? 2 tô mới nữa. Mà giải nhất đã thuộc dài cô. Vậy thì mới đâu. Mẹ nói với anh là ăn khoai lang không bao giờ mập. Béo phì. Trời ơi trời. Cô sinh ra 2 đứa con tốt hơn 2 đứa con của mẹ luôn đó mẹ. Anh siêu như vậy anh mới đứng nhất lớp, chứ bây giờ anh muốn bét lớp như em cũng khó nữa. Một gia đình siêu cấp với những tình huống cười bất chấp. Em ruột của con. Ba là cái gì của con? Chồng của mẹ con. Tao là cái gì của mày kia? Mẹ con rồi đẻ ra nó là em ruột con. Nhưng cũng đầy cảm xúc. Mẹ thương con quá. Vợ tuyệt vời của ai? Gia đình là số 1 phát sóng từ thứ 2 đến thứ 5 hàng tuần lúc 19h50 trên HTV7 kể từ ngày 18 tháng Giêng năm 2017. Thưa quý vị, như vậy là chúng ta đã tìm ra chân sút xuất sắc nhất trong chương trình ngày hôm nay. Đó chính là bạn Minh Thư. Xin chúc mừng bạn. Và bạn còn có cơ hội để gặp lại chúng ta trong trận chiến cuối cùng của tập gala. Còn đây là phần thưởng dành cho người chiến thắng của tập đấu ngày hôm nay với giá trị giải thưởng là 30 triệu đồng. Xin chúc mừng bạn. Và cũng xin được cảm ơn ca sĩ Phạm Trưởng đã đến đây và đã đem đến một cái niềm đam mê thể thao cũng như là tinh thần thi đấu rất là tự tin và quyết thắng và giúp cho chương trình trở nên sôi nổi hơn. Xin cảm ơn anh Trưởng rất nhiều. Đến đây thì chương trình Vua Phạt Đền do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty truyền thông và giải trí Điền Quân thực hiện xin được khép lại. Rất cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Quý vị nhớ đừng quên giờ phát sóng của chương trình 21h30 thứ 6 hàng tuần trên kênh HTV7. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.